drive tourist national to Ho Chi Minh City, invite travel bloggers and tourists from other cities to experience a new travel experience in Ho Chi Minh under the new normal environment and share with the experience on social media channels. Leverage on the new platforms that are very popular among the younger generation, such as TikTok, Instagram, and YouTube to amplify the impact. Thúc đẩy du lịch trong nước để thành phố Hồ Chí Minh trở thành điểm đến an toàn. Ví dụ chúng ta có thể mời các travel blogger và các người nổi tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố khác đến trải nghiệm thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn bình thường mới là như thế nào, du lịch an toàn như thế nào, và sau đó quảng bá trên các kênh truyền thông xã hội của họ. Tận dụng các nền tảng mới rất phổ biến trong thế hệ trẻ hiện nay như là TikTok, Instagram, YouTube để mang lại hiệu quả truyền thông lớn nhất. The three key points that define future travel on the last report of PASPAC ILTN 2021 are that more than 3/4 of travelers are willing to carry a COVID passport as a means of resuming travel. Vietnam and Ho Chi Minh must prepare for this COVID passport to safeguard people health and speed up economy recoveries, as well as continue to visa requirements remain in place for many countries, particularly Western markets. Ngoài ra thì theo một cái báo cáo gần đây nhất của ILTN châu Á Thái Bình Dương là một nhà tổ chức triển lãm du lịch quốc tế quy tụ các nhà cung cấp và người mua nổi tiếng thế giới, thì báo cáo đã chỉ ra 3 điểm quan trọng sẽ ảnh hưởng đến ngành du lịch hậu Covid. Đầu tiên, hơn 3/4 dân số ủng hộ hộ chiếu Covid như là một phương tiện tiếp tục du lịch. Vì lẽ đó thì Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cần tăng tốc để sẵn sàng cho hộ chiếu Covid này nhằm bảo vệ sức khỏe người dân và phục hồi kinh tế. Bên cạnh đó thì nên tiếp tục giảm bớt các yêu cầu về thị thực cho nhiều quốc gia, đặc biệt là các nước phương Tây. Domestic or inter-regional holidays are most likely to be popular in the coming years, and many travelers remain cautious about long-distance trips. The focus in the next year is Asia. Ngoài ra thì hình thức du lịch ngắn ngày hoặc các kỳ nghỉ lễ trong nước hoặc là giữa các vùng gần nhau sẽ chiếm đa số trong những năm tới, bởi vì du khách vẫn dè dặt với các chuyến đi đường dài. Do đó thì chúng ta nên chú trọng vào thị trường châu Á trong vài năm tới đây. With social distancing remaining prominent, 44% of wealthy PASPAC travelers say they expect to take more beach in family holidays in the coming years. Vì nhiều quốc gia vẫn đang áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội, nên 44% khách du lịch châu Á Thái Bình Dương giàu có đã nói rằng họ sẽ ưu tiên các kỳ nghỉ ở những bãi biển và các địa danh dành cho gia đình hơn trong những năm tới. This is the Ho Chi Minh strength. Đây chính là điểm mạnh của ngành du lịch hiện nay của chúng ta. The country, and especially Ho Chi Minh City, is a prime position to take advantage of expanding outbound tourism throughout the Asia-Pacific region. Fundamental for Vietnam and Ho Chi Minh tourism have been and will continue to be broadly positive. Việt Nam và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh có vị trí đắc địa để tận dụng lợi thế của việc mở rộng du lịch ra toàn khu vực châu Á Thái Bình Dương. Các yếu tố cơ bản cho ngành du lịch Việt Nam và thành phố nói chung là rất tích cực trong con mắt cộng đồng quốc tế. Ho Chi Minh is seen as a more affordable destination than more established regional markets for both tourists and developers, with diverse host markets that sustain a broad spectrum of tourists. Ngoài ra thì thành phố Hồ Chí Minh cũng được coi là một điểm đến có giá cả phải chăng hơn so với các thị trường hiện nay trong khu vực, phù hợp với cả khách du lịch lẫn các nhà phát triển đầu tư nhờ vào nguồn cung dịch vụ đa dạng phù hợp với nhiều hình thức và nhu cầu du lịch. And Vietnam, with its coastal areas, will drive regional demand. The new growing trend of the work leisure combined option, both benefiting Ho Chi Minh City, being a main gate of tourism inbound and economic hub. Ngoài ra thì Việt Nam nhờ thế mạnh là bờ biển dài thì sẽ thúc đẩy được nhu cầu trong khu vực, định hình xu hướng du lịch mới kết hợp giữa việc làm và giải trí, vừa mang lại lợi ích cho thành phố Hồ Chí Minh, vừa đóng vai trò là cửa ngõ chính của du lịch trong nước và trung tâm kinh tế. There is also extensive real estate opportunities for water development, particularly along the southern coastline, which would benefit Ho Chi Minh City. Ngoài ra thì cũng có rất nhiều cơ hội đầu tư bất động sản để phát triển thêm khách sạn, resort, đặc biệt là dọc theo các bờ biển phía nam. Điều này cũng sẽ mang lại lợi ích rất lớn cho thành phố Hồ Chí Minh. What are the opportunities for Ho Chi Minh City? Những cơ hội hiện nay dành cho ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh là gì? As
As a regional and ASPAC tourism will be the first to come back, continue to develop the Tan Son Ho Chi Minh Airport infrastructure to be Vietnam's main gate for the inbound tourism, offering better flight connection and allowing to expand low-cost airline network across the entire Asian region will boost inbound arrivals. Vì ngành du lịch trong nước và châu Á Thái Bình Dương sẽ hồi phục đầu tiên, cho nên thành phố cần tiếp tục phát triển cơ sở hạ tầng sân bay Tân Sơn Nhất để trở thành cửa ngõ chính của du lịch trong nước và Việt Nam. Việc cung cấp kết nối chuyến bay tốt hơn cho phép mở rộng mạng lưới hàng không giá rẻ trên toàn khu vực châu Á sẽ tăng lượng khách đến. On the luxury front, Vietnam and Ho Chi Minh is increasingly developing its reputation as a luxury travel destination. To attract wealthy travelers, it is critical to develop some of the sector of tourism infrastructure, including accommodation, need extensive modernization and expansion, and capitalize well-known historic hotels. Robust tourism, based construction efforts support economic activity also in Ho Chi Minh City. Trong phân khúc khách siêu sang thì Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng phát triển danh tiếng để được công nhận là một điểm đến du lịch sang trọng. Và để thu hút khách du lịch giàu có, điều quan trọng là phải phát triển một số lĩnh vực cơ sở hạ tầng du lịch, bao gồm cả cơ sở lưu trú, cần được hiện đại hóa, mở rộng sâu rộng, đồng thời tận dụng các di tích lịch sử và các khách sạn lịch sử nổi tiếng của thành phố. The tax breaks are increasingly offered to foreign developers, encouraging investment in the hotel sectors and to operations. Ngoài ra thì thành phố cũng có thể cân nhắc hình thức giảm thuế cho các công ty đầu tư nước ngoài, đặc biệt là những công ty đầu tư vào mảng du lịch khách sạn để góp phần khuyến khích vào lĩnh vực này và hoạt động kinh doanh của tour du lịch. Continue to develop Western standard health facilities is important. It could also, in the future, become a purpose of tourism. Tiếp tục chú trọng phát triển các cơ sở dịch vụ y tế theo tiêu chuẩn phương Tây, vì đây cũng có thể trở thành mục đích phục vụ du lịch trong tương lai, đặc biệt là du lịch sức khỏe. And focus on the growth in arrival from Middle Eastern countries should prove lucrative also in the future. Ngoài ra thì sự tăng trưởng trong lượng khách du lịch đến từ các thị trường mới như là các quốc gia Trung Đông cũng có khả năng sinh lợi rất cao cho thành phố. So Ho Chi Minh need to continue to conceptualize and develop as a Ho Chi Minh city brand. Bởi vậy, thành phố cần tiếp tục định hình các sản phẩm du lịch để tạo nên thương hiệu du lịch của mình. For the city tourism to develop in a sustainable manner, we need to have more always-on activities rather than focusing on annual events and festivals. Để thành phố có thể phát triển du lịch bền vững thì chúng ta nên tập trung quảng bá những cái hoạt động lúc nào cũng có, hơn là tập trung vào các sự kiện lễ hội hàng năm. Tại vì các sự kiện lễ hội này tuy có thể quảng bá hình ảnh, nhưng mà trên thực tế thì không phải du khách nào cũng có thể đến thăm thành phố vào những ngày gì đó. These annual events and festivals are good to promote the image of Ho Chi Minh City, but in reality, not all tourists can visit the city at the same exact time. Như là nói trước đây thì là những cái sự kiện này tốt để quảng bá hình ảnh thôi, chứ không phải là khách nào có thể đến. Therefore, we recommend the city to consider developing the below tourism products. Vì thế chúng tôi đề nghị thành phố xem xét phát triển các sản phẩm du lịch sau. Capitalize close to Ho Chi Minh City on the new health and wellness trends to continue to develop infrastructure in the Kanggyo, Lansap tourism area, Dam Doi, Cheksak Forest, Kanggyo Forest as an example. Tận dụng xu hướng mới về du lịch sức khỏe và du lịch xanh để tiếp tục phát triển cơ sở hạ tầng tại Cần Giờ như là khu du lịch Tràm Sát, Đầm Dơi, đường Chiến Sát, đường Cần Giờ, v.v. Focus on conceptualizing the pillar of Ho Chi Minh City discovery, developing what has always been the strength of the city, the food culture, historical architecture art with more museums, even contemporary art and street art. Build special area or zones where tourists can easily find this activity similar to the concept of the food streets. Tập trung vào việc hình thành các điểm nhấn du lịch, phát triển các thế mạnh có sẵn của thành phố như là văn hóa ẩm thực, di tích kiến trúc lịch sử, thêm vào nhiều bảo tàng hơn, thậm chí là bảo tàng nghệ thuật đương đại, nghệ thuật đường phố.
Ngoài ra nên chú trọng xây dựng các khu vực đặc biệt nơi khách du lịch có thể dễ dàng tìm thấy các hoạt động này, tương tự như là đường sắt ở khu vực quận 1. In more details, Cụ thể, food culture, traditional Vietnamese cuisine is globally recognized to be delicious, but also healthy cuisine, which is really a in-trend traveler looking for health and wellness and new experiences. Continue to embellish as an example the District 7 as a food service and make it really a destination. văn hóa ẩm thực truyền thống của Việt Nam luôn được công nhận toàn cầu là những món ăn ngon và rất tốt cho sức khỏe. Và đây thật sự cũng là xu hướng mà nhóm khách chú trọng vào trải nghiệm sức khỏe và tìm kiếm. Cho nên thành phố nên tiếp tục tôn tạo và phát triển những điểm đến ăn uống, ví dụ như là khu vực ở quận 7 chẳng hạn. Bên cạnh đó thì nên công nhận những nhà hàng Việt Nam điêu tạo của thành phố, cũng như các tài năng pha chế của Việt Nam để tạo cơ hội cho họ vươn tầm ra khu vực và thế giới. But allow and support in the new changing trend of contemporary Vietnamese cuisine and restaurants, as well as new Vietnamese mixology, to be recognized nationally and regionally, become an opportunity to be globally a trendsetter. Những cái nhà hàng đương đại và những cái tài năng pha chế mới của Việt Nam này có thể tạo ra những xu hướng mới và đưa Việt Nam ra khu vực. Last but not least, welcome and partner with the Michelin star brand in Hồ Chí Minh City in Vietnam, which Ho Chi Minh City and its restaurant will gain immense prestige and exposure internationally, along with the honors attracting many international wealthy guests, which increase the business and the Ho Chi Minh City notoriety in Asia and in the world. Ngoài ra thì chúng ta cũng nên hoan nghênh và chủ động hợp tác với tổ chức Michelin Star khi Việt Nam hay là thành phố Hồ Chí Minh có nhà hàng được công nhận sao Michelin, thì cả thành phố và đất nước sẽ nhận được sự chú ý vô cùng to lớn từ các hãng truyền thông quốc tế cũng như là từ đối tượng khách hàng phân khúc cao cấp, từ đó góp phần đưa thành phố Hồ Chí Minh vươn tầm ra khu vực và thế giới. Create more cultural sites, capitalizing on historical sites and buildings, offering more diversity on museums for people to enjoy and discover the Vietnamese culture. Xây dựng các khu vực đặc biệt liên quan đến văn hóa và nghệ thuật, các hoạt động nghệ thuật đương đại và nghệ thuật đường phố cho du khách tham quan. Create destination within the city, again as mentioned following the same concept of the Book Street in Diwali. Embellish and make more attractive in District 5 the destination of the jewelry in the Jamestown Processing Street, Hai Tong Lang Hong Specialized Street, Oriental Medicine Street, and culinary destinations. Ngoài ra thì chúng ta cũng nên tạo thêm những cái điểm đến trong thành phố, như đã nói là tương tự với cái mô hình đường sắt ở quận 1. Ví dụ như ở quận 5 có thể chính là một cái điểm đến mới của thành phố. Ở đó có rất nhiều điều về văn hóa, du lịch, ẩm thực, ví dụ như là phố chế tác kim hoàng, đá quý, phố Đông Y, phố Hải Thần Lãng Ông, v.v. Create and combine the best art and crafts of Vietnam in building special areas or zone of destinations where tourists can easily find these activities related to craftsmanship, arts, contemporary art, and street art. Ngoài ra thì như đã nói ở trên thì chúng ta cũng nên tạo ra những khu vực dành riêng cho nghệ sĩ, mỹ thuật thủ công. Các nghệ sĩ có thể tự do trưng bày quảng bá tác phẩm của mình và du khách cũng có thể dễ dàng tìm đến, đồng thời tạo điểm nhấn cho cái công cuộc quảng bá của chúng ta. Ho Chi Minh City has also an immense opportunity to capitalize on the access to the river and create a new destination from the Ho Chi Minh City District 1 and District 4 decks, providing a new culture block of arts, museums, restaurants and bars, like other cities have done with very much success in the past. Lisbon, Buenos Aires, Singapore, Paris and Sydney. This is a very unique part of Ho Chi Minh City DNA, having the Saigon River. This new center of culture for Ho Chi Minh City that can be a new discovery and a place for culture for the people of Ho Chi Minh City, driving national and international tourism, but also positioning the Ho Chi Minh City brand in the world.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng có tiềm năng rất lớn cho việc phát triển du lịch đường sông, đặc biệt là tuyến đường từ quận 1 đến quận 4, quận 2 v.v. để tạo thêm điểm đến và hoạt động vui chơi giải trí dọc bờ sông như là nhà hàng, bar, cũng như là tương tự những thành phố lớn khác trên thế giới đã làm và đã rất thành công, ví dụ như là Lisbon, Buenos Aires, Singapore, Paris, Sydney. Thành phố Hồ Chí Minh thì có dòng sông Sài Gòn vốn rất độc đáo, chúng ta nên tận dụng lợi thế thiên nhiên ban tặng để phát triển cái tiềm năng này, giúp quảng bá thành phố Hồ Chí Minh và đến du khách trong và ngoài nước. All these destinations could be promoted individually or associated with tour programs, and will be much welcomed by even locals, not just tourists. Về hình thức quảng bá thì tất cả những cái điểm đến nói trên có thể được quảng bá riêng lẻ hoặc là liên kết với các công ty du lịch và để tạo ra một cái chương trình du lịch hoàn chỉnh. Thì điều này vừa tốt cho du khách mà thậm chí người dân địa phương cũng có thêm điểm vui chơi. During Tet and the nice dry season, promote the cultural beauty of Hồ Chí Minh city, for example. Run a festival tour program where the guests can join pre-Tet activities, such as going to the flower markets, buying traditional food, prepare for the offering of the Lunar New Year, Eve, activity on the first day of the New Year. These tour programs not only can promote the culture of Vietnam, but also can boost the demand during Tet, which is the lowest month of the year in Chiều. Về thời điểm quảng bá thì chúng ta cũng nên cân nhắc lựa chọn những các thời điểm thuận tiện, ví dụ như là thời điểm Tết Nguyên Đán. Trong chương trình du lịch Tết Nguyên Đán, du khách có thể tham gia các hoạt động trước Tết như là đi chợ hoa, trải nghiệm các món ăn truyền thống, chuẩn bị mâm cỗ cho thừa, hoạt động ngày 11 Tết là gì v.v. Thì các chương trình du lịch này đang bị quảng bá văn hóa Việt Nam